Xin chào quý vị, chào mừng quý vị đến với chương trình Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Như quý vị cũng đã biết thì thỏ là một loài rất mẫn cảm với các điều kiện môi trường và các yếu tố gây bệnh, đặc biệt là các giống thỏ ngoại. Tuy có khả năng khai thác thịt cao nhưng sức đề kháng lại kém hơn nhiều so với các giống thỏ thịt nội địa. Chính vì vậy, trong quá trình chăn nuôi thỏ, nếu bà con không chọn một quy trình phòng bệnh bài bản thì thiệt hại kinh tế là rất lớn, một trong mối nguy hiểm lớn cho đàn thỏ. Gây thiệt hại kinh tế nhanh nhất thì phải nhắc đến đó là bệnh xuất huyết thỏ. Bệnh xuất huyết thỏ hay còn gọi là bệnh viêm phổi xuất huyết và viêm gan hoại tử. Bệnh gây ra những tổn hại nghiêm trọng cho nội tạng của thỏ và thường làm cho thỏ chết nhanh, thậm chí khi chết chưa kịp có biểu hiện triệu chứng gì. Một, nguyên nhân bệnh. Đầu tiên chúng ta sẽ cùng tìm hiểu nguyên nhân gây bệnh. Bệnh xuất huyết của thỏ là một bệnh truyền nhiễm cấp tính do virus Calicivirus họ Caliciviridae thuộc giống Lagovirus gây ra. Virus có thể gây bệnh thông qua nhiều cách như thỏ có thể nhiễm virus qua hít phải, nuốt phải hoặc lây qua vết xước và vết thương. Nó có thể lây truyền trực tiếp khi tiếp xúc trực tiếp với con thỏ bị nhiễm bệnh hoặc tiếp xúc với đồ vật, người, quần áo hoặc thiết bị dùng chung hoặc đã tiếp xúc với thỏ bị bệnh. Thỏ cũng có thể bị nhiễm virus qua nước uống hoặc thức ăn bị nhiễm mầm bệnh. Côn trùng hoặc các loài gặm nhấm có thể mang và làm lây lan mầm bệnh trên diện rộng và xa. Bệnh thường xảy ra quanh năm và thỏ bị bệnh thường có tỷ lệ chết rất cao, từ 80 đến 100%, và thường thì thỏ trên 50 ngày dễ mắc bệnh, nhất là đối với thỏ sinh sản. Thỏ non dưới 50 ngày thì ít mẫn cảm với bệnh hơn. Về sức đề kháng, Calicivirus có khả năng chống chịu cao với môi trường và có thể tồn tại trong tình trạng đông lạnh ở trong thời gian dài. Trong môi trường xác chết của thỏ, chúng có thể sống 105 ngày ở nhiệt độ 20 độ C, 2 ngày ở 60 độ C và 225 ngày trong huyễn dịch tổ chức. Virus bị diệt bởi NaOH 10%, hormone 1 đến 1,4%. Thứ hai là cơ chế gây bệnh. Đầu tiên, khi mới xâm nhập vào cơ thể, virus bắt đầu nhân lên tích cực. Virus thông qua hệ tuần hoàn và di chuyển đến các hạch bạch huyết. Virus thải ra độc tố, điều này dẫn đến sự phá hủy cấu trúc tế bào và thành mạch, gây tổn thương gan và các cơ quan nội tạng. Kết quả làm xuất hiện tình trạng xuất huyết trầm trọng, hình thành các cục huyết khối gây ra bại huyết trên thỏ. Thứ ba, triệu chứng. Tùy thuộc vào độc lực của virus và sức đề kháng của thỏ mà có thể biểu hiện ở 3 thể sau. Thứ nhất là thể qua cấp tính. Thỏ chết đột ngột sau khi bị nhiễm 10 đến 12 giờ. Các biểu hiện rõ nhất là thỏ quay vòng, giãy giụa mạnh và kêu la trước khi chết, thể hiện là triệu chứng thần kinh. Thể này thường gặp vào giai đoạn đầu của ổ dịch. Thỏ thường có biểu hiện mệt mỏi, ủ rũ, bỏ ăn, ít vận động. Giai đoạn cuối thường bị liệt hai chân sau đạp như kiểu bơi chèo. Độc tố của virus tác động lên não làm cho đầu, cổ của thỏ bị cong vẹo sang một bên hoặc ngửa ra phía sau. Thỏ thường chảy nước bọt, nước dãi, tỷ lệ chết từ 50 đến 100%. Thứ hai là thể cấp tính. Biểu hiện là sốt cao trên 40 độ C, khó thở, thỏ suy nhược, khát nước, bỏ ăn chỉ sau 3 đến 4 giờ trước khi chết. Ngoài ra, thỏ có biểu hiện lờ đờ, di chuyển chậm chạp. Trước khi chết thì thỏ trở nên kích động, chạy khắp chuồng, co giật, kêu ré lên. Một vài thỏ có máu ộc ra ở miệng, mũi rồi chết. Thể này thường xảy ra ở giai đoạn giữa của ổ dịch. Thứ ba là thể mãn tính. Thỏ có biểu hiện lờ đờ, giảm ăn hoặc có thể bỏ ăn trong 1 đến 2 ngày, biểu hiện gầy mòn, lông xù và chết. Ở thể này, thỏ thành thể mang trùng và là nguồn lây lan virus. Tiếp theo về bệnh tích. Khi mổ khám thỏ chết thì thấy hiện tượng xuất huyết điểm ở dưới da, gan, thận sưng to, lách sung huyết xuất huyết, gan mềm dễ vỡ, thoái hóa biểu mô ống thận. Vành tim xuất huyết, xoang bao tim chứa đầy máu, khí quản và phổi thì khí quản thấy xuất huyết chứa nhiều dịch nhầy, có thể chứa bọt máu, phổi thì phổi bị sung huyết xuất huyết, đường tiêu hóa, dạ dày, ruột, màng chiêu ruột có thể bị viêm, xuất huyết. Tiếp theo là phòng và trị bệnh. Về phòng bệnh thì đầu tiên, quan trọng nhất đó là phòng bệnh bằng vaccine. Hiện nay, việc tiêm vaccine vẫn đang là biện pháp phòng bệnh hiệu quả nhất. Quý vị có thể tiêm vaccine xuất huyết truyền nhiễm thỏ ở dạng vô hoạt của công ty thú y Trung ương, vaccine xuất huyết thỏ của Navetco tiêm dưới da hoặc tiêm bắp cho thỏ trên 2 tháng tuổi, tiêm định kỳ cho thỏ 6 tháng một lần.
Thứ hai, đó là phòng bệnh bằng quản lý và chăm sóc. Bệnh do virus nên cần chú trọng khâu phòng bệnh và tăng sức đề kháng cho thỏ. Định kỳ vệ sinh tiêu độc khử trùng chuồng nuôi bằng đề sun super hoặc iodinacum hoặc rắc vôi bột. Bổ sung vitamin C để tăng cường sức đề kháng cho thỏ. Quý vị có thể dùng GCKC của Sao Mai hoặc vitamin C 10% của VB Pharma, cung cấp đầy đủ chất dinh dưỡng cho thỏ và cho ăn uống sạch sẽ, hợp vệ sinh. Nuôi thỏ với mật độ vừa phải, đảm bảo chuồng nuôi sạch sẽ, thông thoáng, độ ẩm thấp, tiêu diệt côn trùng và những loài gặm nhấm. Về trị bệnh, khi phát hiện thỏ bị bệnh, cần cách ly ngay những con bị bệnh để hạn chế lây lan trong trại. Đối với những con thỏ chết, cần xử lý xác chết sạch sẽ, rắc vôi bột hoặc chôn sâu giữa hai lớp vôi bột. Phun khử khuẩn chuồng nuôi bằng các chất sát trùng, dùng vôi bột rắc vào toàn bộ nền chuồng và lối đi lại trong chuồng. Đối với những con thỏ còn lại, nếu chưa tiêm vaccine, có thể tiêm trực tiếp vaccine vào ổ dịch đối với những con thỏ trên 2 tháng tuổi. Do bệnh lây lan rất là nhanh và thỏ bị bệnh thường chết nhanh, do đó khi bị bệnh thường khó phát hiện và điều trị. Nếu phát hiện bệnh ở thể mãn tính thì bà con cần vệ sinh, khử trùng toàn bộ chuồng nuôi và sử dụng thuốc để tăng sức đề kháng và phòng bệnh kế phát cho thỏ như sau. 1. Tiêm thuốc để tăng sức đề kháng cho thỏ như Butavit 100 của VB Pharma hoặc Butasan của Interchemi Hà Lan. Thứ hai, dùng thuốc để hỗ trợ phục hồi chức năng gan như Kinetic hoặc Tonic K hoặc Foretic. Thứ ba, dùng thuốc kháng sinh phòng kế phát như Dosin 200 hoặc Zentan 100 của Interchemi Hà Lan. Vừa rồi, Dr. Vet đã cùng quý vị đi tìm hiểu bệnh xuất huyết trên thỏ. Hy vọng những chia sẻ vừa rồi đã đem lại cho quý vị có thêm nhiều thông tin bổ ích. Chúc quý vị chăn nuôi thành công. Xin chào và hẹn gặp lại!